kem chống nắng nâng tông tốt, dành cho da dầu mụn. 1. Kem chống nắng Cocoon, chất kem dễ thoa, không gây vón, nâng lên một tông, hiệu ứng bóng nhẹ, chống nắng tốt, kiềm dầu trung bình. 2. Kem chống nắng Clean Detox xanh lá, chất kem dễ thoa, không vón, nâng tông tự nhiên, chống nắng tốt, kiềm dầu trung bình. 3. Kem chống nắng La Cốt Bosay, khả năng chống nắng tốt, chất kem khô ráo, kiềm dầu tốt, nâng tông tự nhiên, nếu không thoa đúng cách cũng có thể gây ra vón cục.